Avalanche. Nó quay trở lại rồi đây. Nói với mẹ là mẹ ơi, mẹ đừng lo nhá. Con đang mang về ngôi nhà và Heyo, rất vui khi lại được gặp mọi người. Cũng nhiều tháng rồi chưa có video mới, nên tôi không biết rằng liệu bạn có còn hào hứng xem video tiếp theo của tôi nữa hay không. Nhưng tôi đã trở lại rồi đây, với một series hoàn toàn mới có tên là Bake It to the Make It. Và bạn là người đầu tiên xem chúng trên kênh YouTube của Avalanche. Ở lần trở lại này, tôi sẽ trình bày theo một format hoàn toàn mới. Nó sẽ mang hơi hướng của một câu chuyện cổ tích kết hợp với một tựa game retro. Chúng ta cùng bắt đầu thôi. Ngày xưa, có một nàng công chúa trong thể loại game bóng đá 3D. Cô ấy có một nền đồ họa stylized vô cùng quyến rũ. Và tên của cô ấy là Soko Rapunzel. Nghe na ná như Rapunzel trong câu chuyện công chúa tóc mây ấy nhỉ? Mà ngày xưa thì cũng mới chỉ có 4 năm trước thôi, tức là vào năm 2021. Chúng ta cùng quay trở lại câu chuyện nhé. Đi đôi với vẻ đẹp của mình, cô ấy có một vấn đề to lớn cần giải quyết mang tên là Thermal Throttling. Chỉ sau 3 phút chơi trò chơi này, điện thoại có thể nóng đến mức khiến cô ấy, tức là tựa game này, crash. Và nếu bạn đặt một miếng thịt bò lên chiếc điện thoại đó thì bạn sẽ có ngay được một miếng bít tết tái vừa. Nàng công chúa này quả thật là quá nóng bỏng theo đúng nghĩa đen phải không? 3 phút không phải là thời gian đủ để người chơi tập trung vào diễn biến của trò chơi. Ta cũng chưa kịp đưa ra cho họ những lựa chọn quan trọng hay tìm thấy cơ hội kiếm tiền nào, hoặc thậm chí là chưa kịp thu thập thông tin về hành vi của người chơi nữa. Một trò chơi thuộc dòng casual mà chỉ chơi được 3 phút rồi crash chắc chắn sẽ là một thất bại thảm hại. Những người chơi thiếu kiên nhẫn thậm chí sẽ gỡ bỏ game ngay lập tức. Như thường lệ, ở đâu có rắc rối thì ở đó có giải pháp. Hãy cùng phiêu lưu để xem Avalanche đã giúp công chúa này giải câu đố như thế nào nhé. Thermal Throttling, hay tiếng Việt là điều tiết nhiệt, là một cơ chế bảo vệ được tích hợp bên trong CPU và GPU để tránh hiện tượng quá nhiệt. Khi nhiệt độ của bộ xử lý vượt quá một ngưỡng nhất định thì tốc độ xung nhịp sẽ tự động giảm để giảm sinh nhiệt và cho phép thiết bị hạ nhiệt. Hệ điều hành iOS quản lý thiết bị dựa trên trạng thái nhiệt của chúng để đảm bảo hiệu suất tối ưu và tránh tình trạng quá nóng. Nó chia thang đo nhiệt độ của vi xử lý thành 4 ngưỡng và đây là cách nó xử lý từng trạng thái. Nominal là trạng thái khi mà thiết bị đang hoạt động trong giới hạn nhiệt độ bình thường, không cần thực hiện hành động nào và thiết bị sẽ hoạt động ở mức tốt nhất. Fair là trạng thái mà nhiệt độ của thiết bị có dấu hiệu tăng nhẹ. Hệ điều hành có thể bắt đầu giảm các hoạt động nền không cần thiết và giảm hiệu suất của một số tác vụ để tránh làm nóng thêm. Serious là trạng thái nhiệt độ cao. Hệ điều hành sẽ thực hiện ngay các biện pháp tích cực, chẳng hạn như giảm mức sử dụng CPU và GPU, giảm tốc độ khung hình và giảm thiểu các hoạt động đọc ghi. Điều này giúp hạ nhiệt thiết bị và duy trì khả năng sử dụng, đồng thời cũng có ảnh hưởng tới game khá nhiều. Còn Critical là trạng thái khi mà nhiệt độ đã cao đáng kể, ảnh hưởng nghiêm trọng đến hiệu suất của thiết bị. Hệ điều hành sẽ thực hiện ngay các hành động ngăn chặn, chẳng hạn như bắt ứng dụng phải crash ngay lập tức hay thậm chí là gây sập nguồn. Điều này nhằm đảm bảo thiết bị sẽ nguội đi nhanh chóng và không dẫn đến cháy nổ. Bên cạnh các số liệu tiêu chuẩn khác như tốc độ khung hình, FPS hay dung lượng bộ nhớ, memory consumption, thì chúng tôi cũng đo thời gian sử dụng cho từng trạng thái nhiệt. Chỉ cần thiết bị ở trạng thái nominal hoặc fair thì trò chơi sẽ chạy mượt mà. Chúng ta tạm gọi đây là trạng thái mát. Còn khi nhiệt độ thiết bị đã lên tới mức cảnh báo serious thì tuy rằng game vẫn chạy được nhưng chất lượng đã không còn đảm bảo nữa. Vậy nên chúng tôi chỉ đo thời gian mà trò chơi duy trì được trạng thái mát cho thiết bị mà thôi. Chúng tôi đã ghi lại số liệu đó sau mỗi lần thử nghiệm để xem yếu tố nào đã giúp cải thiện mức tiêu thụ pin nhiều nhất và hiệu quả cụ thể ra sao. Mỗi cột trong biểu đồ đại diện cho một bản build. Bản build đầu tiên là bản gốc, tức là chưa có bất kỳ cải tiến nào, duy trì được trạng thái mát chỉ trong 200 giây. Chúng tôi đã cải thiện từng chút một và chỉ trong vòng 2 tuần, chúng tôi đã tăng gấp 4,5 lần thời gian duy trì trạng thái mát lên tới 864 giây. Đó là một cột mốc quan trọng với cả team, bởi vì trò chơi được coi là đã sẵn sàng để ra mắt thử nghiệm, tức là soft launch ngay sau đó. Chúng tôi tiếp tục cải tiến liên tục trong vòng vài tháng, đồng thời cũng bổ sung thêm cực kỳ nhiều tính năng và chỉ quay lại đo thời gian mát của thiết bị sau vài nghìn bản build tiếp theo. Và ở lần đó, với bản build trong hồ sơ lưu trữ mang số B6, người chơi đã có thể chơi game trong ít nhất là 34 phút trong khi thiết bị vẫn đang ở trạng thái nominal, thậm chí còn chưa vượt ngưỡng để sang trạng thái fair như năm hồ sơ trước. Trên thực tế, 30 phút là mục tiêu của chúng tôi, nên tôi đã ngừng theo dõi sau khi chơi nốt ván game ở phút thứ 34. Tôi cực kỳ tự tin rằng nếu tiếp tục đo thêm thì số liệu còn cao hơn thế rất nhiều. Đó là nhiệm vụ lớn đầu tiên của tôi khi tham gia dự án, và cũng được nhấn mạnh là nhiệm vụ quan trọng nhất của tôi. Công chúa Rapunzel đã được giải cứu và sống hạnh phúc mãi mãi về sau. Nhưng với ai thì chưa biết nha. Hết chuyện. Cái gì cơ? Hết chuyện á? Đương nhiên là không rồi. Đó mới chỉ là phần nổi của tảng băng chìm.
Tôi thậm chí còn chưa kể về các phi vụ trên đường giải cứu cơ mà. Chúng ta hãy quay lại câu chuyện một lần nữa để biết thêm chi tiết nha. Ngày xưa, bla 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 bla, bạn biết phần còn lại rồi đấy. Trò chơi này được tôi chẩn đoán là GPU bound, điều đó có nghĩa là các tác vụ nặng nhất đều đến từ phần xử lý đồ họa. Nhiều cách khác nhau đã được sử dụng để thu hẹp phạm vi tìm kiếm, cô lập từng tính năng và xác định chính xác các vấn đề. Quả thực, các vấn đề chính đều tới từ việc sử dụng GPU. Chúng tôi đã triển khai nhiều giải pháp khác nhau để giải quyết từng thách thức một. Trong đó, đáng chú ý là chúng tôi đã nghĩ ra các phương pháp thay thế để tránh việc sử dụng các hiệu ứng xử lý hậu kỳ hay còn gọi là post-processing. Đó là một trở ngại cực kỳ lớn trong việc phát triển trò chơi trên điện thoại di động. Chúng tôi thậm chí còn tạo ra một hệ thống Level of Details tùy chỉnh. Đây là một hệ thống LOD mới, không phải là hệ thống LOD mặc định của Unity. Và hệ thống LOD mới này cũng chỉ để kiểm soát độ phức tạp của shader dùng để dựng hình đám cỏ trên sân vận động mà thôi. Phần lưới của khung thành sử dụng tính năng Cloud Simulation từ module vật lý thì cũng đã được tối ưu hóa, và rất nhiều các giải pháp sáng tạo khác nữa. Có vô số thủ thuật đã được chúng tôi áp dụng trong trò chơi này để khiến nó chạy trơn tru, và rõ ràng là tôi không thể liệt kê tất cả chúng ra được. Vậy nên tôi chỉ chọn một thứ duy nhất để tập trung chia sẻ với các bạn, đó là ánh sáng. Tôi yêu thích quá trình cải thiện ánh sáng, cả về mặt hiệu suất lẫn chất lượng hình ảnh. Và hành trình đó của tôi trong tựa game này vô cùng đáng nhớ. Vậy nên tôi muốn chia sẻ trải nghiệm tuyệt vời đó với bạn. Các khía cạnh khác như tối ưu hóa mã nguồn hay tối ưu hóa bộ nhớ có thể chờ được, vì đã có nhiều video nói về chúng trên thế giới rồi. Nếu khán giả của Avalanche quan tâm tới các chủ đề này thì cứ để lại bình luận bên dưới nhé. Biết đâu lại có hẳn một series để nói về chúng trong tương lai thì sao? Quay lại chủ đề chính nào. Giả sử cuộc phiêu lưu này là một trò chơi và nhiệm vụ chính là về cách mà tôi đã tối ưu hóa ánh sáng cho Rapunzel. Nếu bạn tinh ý thì đây chính là một bài postmortem trá hình. Để hoàn thành nhiệm vụ, bạn phải vượt qua 6 màn chơi. Mỗi màn trong số đó đều có những kẻ địch và chướng ngại vật đặc trưng, khiến tôi gặp khó khăn trong việc thực hiện ánh sáng phù hợp và tối ưu. Trên đường đi, cả bạn và tôi sẽ được trang bị thêm các siêu sức mạnh. Đó là những kiến thức cần thiết để vượt qua những thử thách tương ứng. Bạn có thể đoán được nội dung chính của từng màn chỉ bằng cách nhìn vào tiêu đề. Tuy nhiên, màn cuối cùng vẫn còn nhiều bí ẩn. Nó sẽ chỉ được mở khóa sau khi bạn đã hoàn thành 5 màn đầu tiên. Hãy để lại dự đoán của bạn trong phần bình luận về nội dung của màn 6 nếu bạn có thể bắt được manh mối của tôi trong video này nhé. Ngoài kia nguy hiểm lắm, bạn phải được huấn luyện trước đã. Chào mừng bạn đến với phần tutorial. Ánh sáng 101, hay mọi thứ bạn cần biết về ánh sáng trước khi bắt đầu nhiệm vụ. I'm gonna ask you this one time. Where is Gamora? Yeah, I'll do you one better. Who's Gamora? I'll do you one better. Why is Gamora? Tell me Nhiều câu hỏi quá nhỉ. Nhưng Drux lại đang đặt ra câu hỏi quan trọng nhất đấy. Tại sao? Vâng, đó là câu hỏi cần thiết nhất trước khi làm bất cứ điều gì. Đừng vội quan tâm đến việc là làm thế nào hay khi nào nên làm, vì kiểu gì cuối cùng bạn cũng sẽ biết được câu trả lời cho các câu hỏi đó mà thôi. Còn trước tiên là phải hiểu tại sao ta nên tốn thời gian cho nó đã. Vậy, tại sao bạn nên quan tâm tới ánh sáng? Nó có quan trọng không nhỉ? Các câu trả lời có thể là có và đương nhiên có. Như bạn đã biết, ánh sáng là một yếu tố quan trọng trong quá trình phát triển hình ảnh của trò chơi nói riêng và tất cả các loại hình thể hiện bằng hình ảnh nói chung. Nó có thể thiết lập tông màu hay tâm trạng này, mức độ chân thực này và cả cảm giác hòa hợp nữa. Nếu ánh sáng đủ tốt thì bạn có thể có cảm giác chui vào trong thế giới mà tác giả đã tưởng tượng ra. Chúng ta hãy nhìn vào cảnh này xem nó thay đổi ra sao dưới các điều kiện ánh sáng khác nhau nhé. Ảnh thứ nhất trên cùng bên trái có ánh sáng màu xanh, lạnh với nguồn rất sáng. Hiệu ứng bloom ở cửa sổ có thể gợi ý rằng góc nhìn này tới từ một người vừa mới thức giấc sau một cơn ngủ say. Có lẽ còn đang ngáy ngủ nên anh ta không thể nhìn rõ mọi thứ được, và ánh sáng nhợt nhạt cùng với màu sắc có độ bão hòa thấp đã giúp nâng cao cảm giác đó. Ảnh thứ hai ngay bên cạnh đó có bảng màu đậm hơn một chút với một điểm sáng nhỏ từ lò sưởi. Những tấm rèm che kín ánh sáng từ cửa sổ có thể gợi ý rằng đây là một ngày lạnh giá, và với thời tiết này thì tốt nhất là nên ở trong nhà cho nó ấm. Cũng vẫn là cảnh này, nhưng đã có sự thay đổi đáng kể về tâm trạng với kịch bản chiếu sáng thứ ba. Mức độ cân bằng trắng được dịch chuyển nhiều hơn về phía màu vàng và mang lại cảm giác ấm áp cho ngôi nhà. Bạn thậm chí có thể nhận thấy những tia sáng từ một cửa sổ khác, cho chúng ta bối cảnh về việc mặt trời đang ở trên cao và tỏa ánh nắng vàng ấm áp đến khắp mọi nơi. Nhưng ánh sáng có hơi hướng màu cam đỏ này lại cho tôi cảm giác rằng đây là một vùng đất bị bỏ hoang do thời tiết siêu khô, giống như các quảng cáo về trà xanh 0 độ C2 hay là dầu gội trị gầu Head & Shoulder. Trong hình cuối cùng, ánh sáng xanh từ một cửa sổ cho chúng ta biết rằng bên ngoài trời đã tối. Rèm cửa thì được đóng lại, lò sưởi thì được bật lên, trên bàn lại có một chiếc đèn dầu nhỏ nữa, mang lại cho chúng ta cảm giác êm đềm, an toàn. Thật là một đêm ấm cúng. Hơi điêu nhưng nó thậm chí còn làm tôi liên tưởng đến tiếng củi đang cháy tí tách nữa.
Đó là ví dụ về cách mà bạn có thể thay đổi toàn bộ tông màu và tâm trạng của một cảnh chỉ bằng ánh sáng. Các vị trí Game Designer và Level Designer cũng có thể sử dụng ánh sáng để tinh chỉnh lối chơi hay hiệu suất và còn dẫn dắt người chơi về hướng đi tiếp theo nữa. Tôi sẽ để bạn khám phá thêm về phần này để quay lại chủ đề chính nhé. Bạn đã bao giờ nhìn thấy một mô hình đẹp ở trên mạng và thậm chí đã trả tiền để tải về, nhưng khi import vào Game Engine thì nó lại trông giống như một idol top mà không có cả filter lẫn lớp trang điểm chưa? Tôi đã giúp nhiều người xử lý được vấn đề look đẹp đó để đạt được phong cách như họ mong muốn. Và hầu hết trong các trường hợp thì công cụ chính mà tôi sử dụng đó chính là ánh sáng. Nếu bạn cũng đã từng rơi vào hoàn cảnh tương tự đó thì series này chắc chắn là dành cho bạn rồi. Bây giờ chúng ta đã hiểu tại sao ta nên quan tâm đến ánh sáng rồi nhỉ? Hãy cùng xem điều gì đã tạo nên ánh sáng trong trò chơi điện tử nhé. Bài học đầu tiên về ánh sáng là nó đến từ đâu? Vâng, chúng đến từ các nguồn sáng chứ còn từ đâu nữa. Chúng ta có nhiều loại nguồn sáng tùy thuộc vào rendering engine. Trong một rendering engine hoặc là game engine thông thường thì có 3 loại nguồn sáng là Light Emitter, Ambient Light và Emissive Material. Trong đó, loại phổ biến nhất là Light Emitter. Light Emitter là các vật thể trực tiếp tạo ra ánh sáng, thường gọi là các đèn. Bạn có thể thấy tất cả chúng đều quen thuộc đấy. Các loại đèn phổ biến nhất là Directional Light, Point Light, Spotlight và Area Light. Tôi sẽ giải thích qua về đặc điểm của từng loại đèn này nhé. Directional Light là đèn mô phỏng mặt trời. Nó chiếu sáng tất cả các vật thể trong scene từ cùng một hướng, bất kể chúng đang ở đâu và cách xa nguồn sáng như thế nào. Point Light tỏa ánh sáng đều theo mọi hướng từ một điểm cho không gian. Nó rất tiện lợi để mô phỏng bóng đèn, đám cháy hoặc vụ nổ. Cường độ ánh sáng giảm dần theo khoảng cách từ vật thể tới vị trí đèn. Còn Spotlight thì cũng tương tự như Point Light nhưng lại có hình dạng nón giống như cái đèn pin, đèn pha auto hoặc là đèn dọi trên sân khấu chị đẹp hay anh trai gì đó. Area Light thì phát ra ánh sáng đồng đều từ một hình chữ nhật hoặc một hình elip. Nó thường được dùng để giả lập ánh sáng từ cửa sổ hoặc bóng đèn tuyếp. Sự khác biệt đáng chú ý nhất giữa các nguồn sáng ở trong series này đó chính là vùng ảnh hưởng. Trong khi Point Light, Spotlight và Area Light chỉ ảnh hưởng đến một số vật thể thôi, thì Directional Light ảnh hưởng đến mọi thứ. Vì vậy, một và chỉ một Directional Light là đủ tốt trong hầu hết các trường hợp rồi. Point Light thì nghe tưởng chừng có vẻ như rất đơn giản, vì chỉ cần tính toán cường độ ánh sáng dựa trên khoảng cách và so sánh nó với bán kính của Point Light thôi, tức là càng gần càng sáng, càng xa càng tối. Nhưng đáng ngạc nhiên là nó lại nặng hơn Spotlight nhé. Ngay cả khi số lượng đối tượng bị ảnh hưởng bởi hai cái đèn này là giống như nhau luôn. Bạn có biết tại sao không? Hãy để lại câu trả lời của bạn trong phần bình luận nhé. Tôi sẽ giải thích về nó trong một video khác. Nếu như Directional Light ảnh hưởng đến tất cả các vật thể mà không cần kiểm tra gì thêm, còn Point Light thì cũng ảnh hưởng đến tất cả các vật thể nằm trong bán kính chiếu sáng của nó, cũng không cần kiểm tra gì thêm, thì Spotlight lại chỉ tác động đến các vật thể nằm trong một khu vực nhỏ có hình nón mà thôi. Vậy bạn có nghĩ ra cách nào để xác định vật thể đó nằm bên trong hay bên ngoài hình nón không? Tôi chắc chắn là có nhiều cách đấy, nhưng mà để nghĩ ra ngay lập tức thì không dễ dàng và nhanh chóng như hai loại đèn kia đâu. Vì vậy nên Spotlight có nặng hơn Point Light một chút ở khoản cooling này nhé. Light Emitter thứ tư là Area Light thì rất đẹp bởi vì nó tạo ra ánh sáng có viền mềm hay còn được biết đến là Soft Light. Hơn thế nữa, nguồn sáng Area Light có thể định hình được, khiến cho ảnh phản chiếu của nguồn sáng trên bề mặt vật thể có thể kiểm soát được. Vì vậy đây là loại đèn đắt đỏ và nặng nề nhất. Với lý do này nên những đèn Area Light thường chỉ được sử dụng làm đèn tĩnh hay là Static Light trong hầu hết các game engine, bởi vì tính toán ánh sáng từ những đèn Area Light này quá nặng khi chạy ở thời gian thực. Thôi, tạm rời xa mấy ông phích nước bóng đèn dạng đông này đi. Bạn có để ý rằng bạn vẫn có thể nhìn thấy thứ gì đó ở trong phòng tối, kể cả khi không bật đèn không? Đó là vì ánh sáng có thể truyền đi rất xa ở trong không gian và len lỏi đến mọi ngóc ngách, bằng cách giả định rằng môi trường xung quanh sẽ giúp đưa các chùm sáng với độ sáng đồng đều tới tất cả các vị trí. Chúng ta có thể bắt chước hiệu ứng ánh sáng môi trường xung quanh đó bằng cách thay độ đen tuyệt đối bằng một màu cơ bản sáng hơn. Cách này tuy đơn giản nhưng mà hiệu ứng đạt được thì cũng gần giống với thực tế đấy. Có một từ khác ngắn hơn để đề cập đến môi trường xung quanh là ambient, và điều đó giải thích tại sao ánh sáng đến từ môi trường xung quanh này được gọi là ambient light. Màu sắc của ambient light thì rất quan trọng bởi vì nó ảnh hưởng đến mọi vị trí ở trong scene. Nó cũng xác định màu sắc của bóng đổ, tức là shadow ở trong scene đấy. Có một sự thật thú vị có thể bạn chưa biết, đó là Skybox của Unity thì không phải là một shader thông thường. Nó coi đèn Directional Light đầu tiên như mặt trời và nó sẽ theo dõi góc quay của cái đèn đó để thay đổi màu sắc của bầu trời cho phù hợp. Ví dụ như khi buổi trưa thì bầu trời sẽ có màu xanh, còn khi hoàng hôn thì bầu trời sẽ có màu cam đỏ. Thêm vào đó nữa,
thì thiết lập Ambient Light mặc định lại lấy màu từ chính Skybox. Và tổ hợp này giải thích tại sao scene sẽ trông khác hẳn khi bạn xoay cái đèn chính. Thông thường thì tôi sẽ thay thế cả Skybox lẫn Ambient Light mặc định bằng một thiết lập tùy chỉnh và dễ dự đoán hơn, rồi sau đó mới bắt đầu núp Depth. Vì Ambient Light hầu như chỉ là một màu giống nhau ở mọi vị trí, bất kể góc quay, nên nó nhẹ vô cùng, gần như không phải tính toán gì thêm. Đây cũng là phương pháp hiệu quả nhất để thay đổi mức độ cân bằng trắng, hay còn gọi là white balance của toàn bộ scene, thay vì các phương pháp đắt đỏ khác. Vì vậy hãy tận dụng nó một cách khôn ngoan nhé. Nếu màu sắc của Ambient Light quá sáng thì nó sẽ làm mất các hình khối của scene và khiến scene trông phẳng lì, khó chịu vô cùng. Mặt khác, nếu Ambient Light quá tối thì bạn cũng sẽ mất đi độ tương phản và chi tiết ở các vùng tối, thậm chí còn không thể nhìn thấy các vật thể ở trong vùng tối nữa. Vì vậy, hãy tự tìm điểm cân bằng để thiết lập màu sắc Ambient Light cho phù hợp nhé. Gợi ý của tôi nếu bạn không phải là artist và cần một tham chiếu mang tính kỹ thuật, dễ cân đo đong đếm hơn, đó là sử dụng histogram. Ta đã được giới thiệu về Light Emitter và Ambient Light rồi. Giờ hãy cùng tìm hiểu về loại nguồn sáng thứ ba đến từ Emissive Material. Chúng có thể tự tỏa sáng mà không cần bất kỳ Light Emitter nào. Thậm chí, chúng còn có thể ảnh hưởng đến các vật thể ở gần nữa. Các Emissive Material chủ yếu được sử dụng trong các bảng hiệu neon, màn hình LED hay là hiệu ứng lửa. Hãy nhìn vào cảnh này nhé. Các màn hình điện tử màu xanh này thì đều đang sử dụng Emissive Material. Chúng không có tác động quá lớn đến với môi trường xung quanh, và tôi nói vậy bởi vì tôi không thể nhìn thấy rõ được cái tông màu xanh trên các vật thể ở gần đó. Những ngọn nến ở trên sàn thì chắc là cũng sử dụng Emissive Material đấy, nhưng lại đang phát ra ánh sáng màu vàng cam cơ. Những bóng đèn vip ở trên tường này thì dường như là Area Light rồi, nó chỉ phát sáng theo trục thẳng đứng thôi. Nguồn sáng có cường độ cao nhất là cỗ máy ở trung tâm căn phòng. Tôi sẽ muốn đặt một đèn point light ở đó để chiếu ánh sáng theo mọi hướng. Còn dàn bóng đèn phía trên khung thì chắc chắn là spotlight rồi, vì tôi nhận thấy có quầng sáng hình ellipse trên sàn nhà mà. Còn có một spotlight nữa đang chiếu ánh sáng đỏ từ trần nhà, và phạm vi của nó thì rất ngắn nên chỉ ảnh hưởng đến phần trên cùng của cỗ máy thôi, chứ không tới được sàn nhà. Tôi không thể tìm thấy hướng ánh sáng chủ đạo, vì vậy tôi không biết rằng họ có sử dụng directional light hay không. Dù sao đi nữa thì đây cũng là cảnh trong nhà, cảnh indoor, nên nếu không có mặt trời thì cũng là điều hoàn toàn hợp lý thôi mà. Dù đang ở trong bóng tối nhưng có khá nhiều vật thể vẫn có thể nhìn thấy được, đó là nhờ thiết lập Ambient Light. Tôi cảm thấy có một điều kỳ lạ ở đây, đó là đường ống màu cam ở phía bên trái này thì đang được chiếu sáng bằng ánh sáng màu vàng, và ánh sáng đó lại không tới từ đèn tuyếp ở trên tường vì đã bị chặn bởi lỗ thông gió rồi. Còn nếu là ánh sáng đến từ giữa phòng thì cái cabin gần đó cũng sẽ phải sáng hơn vì cũng nằm cùng phạm vi mà. Sự khác biệt duy nhất giữa đường ống và cái cabin này là hướng của các tờ pháp tuyến. Vì vậy tôi nhận ra rằng ánh sáng này nếu chỉ tác động đến đường ống mà không tác động đến cabin thì nó phải tới từ sàn nhà. Nhưng ở nơi đây thì lại không có light emitter nào. Vậy điều gì đã khiến cho ánh sáng từ sàn nhà đến được đường ống nhỉ? Câu trả lời nằm ở trong màn tutorial tiếp theo. Bằng cách phân tích các đặc tính của các loại nguồn sáng ở phần trước, bạn có thể có suy nghĩ rằng thực ra các nguồn sáng cũng chỉ khác nhau về góc mà các tia sáng bắn ra từ nguồn sáng, phải không? Directional light thì chỉ bắn ra các tia song song, point light thì bắn ra các tia sáng ở góc 360 độ ở cả ba trục, còn spotlight thì bắn ra các tia theo hình nón mà thôi. Thì làm gì mà đến nỗi quá khó đâu nhỉ? Bạn đúng luôn. Về mặt công thức toán học thì chúng đều không quá phức tạp. Với sức mạnh của CPU và GPU hiện nay thì việc tính toán xem tia sáng từ nguồn sáng này có chạm vào vật thể hay không có thể được thực hiện trong chưa đầy 1 nanogiây. Nhưng tia sáng thì sẽ không dừng lại sau khi va chạm vào một vật, mà nó sẽ bật ra khỏi bề mặt theo hướng khác và tiếp tục di chuyển trong không gian trước khi chạm vào bề mặt tiếp theo. Tia sáng cứ thế tiếp tục lặp đi lặp lại bước đó cho đến khi nó mất hết năng lượng, và chính hành vi bật qua bật lại, phản xạ qua phản xạ lại giữa các bề mặt này mới làm cho ánh sáng trở thành chủ đề phức tạp nhất trong dựng hình đồ họa, chứ không phải bản thân cái nguồn sáng. Mặc dù được tạo thành từ những phép tính toán học đơn giản, nhưng những phép tính này phải được lặp đi lặp lại hàng tỷ lần mỗi giây, khiến cho GPU phải kiệt quệ mỗi khi được yêu cầu làm điều đó. Nếu bạn bật tính năng RTX hay phản chiếu mặt nước mà thấy GPU rú lên nó đó. Dựa vào đặc tính phản xạ hay khúc xạ này thì chúng ta có thể tiếp tục chia ánh sáng thành ánh sáng trực tiếp và ánh sáng gián tiếp. Tia sáng trực tiếp bắt đầu từ nguồn sáng tới bề mặt của vật thể, sau đó chỉ phản xạ một lần duy nhất tới camera. Còn tia sáng gián tiếp thì dội lại nhiều lần trước khi tới được camera. Và đó là cách ánh sáng di chuyển khắp mọi ngóc ngách của scene. Bạn sẽ nhận thấy nhiều vật được hiển thị mà không hề có ánh sáng trực tiếp chiếu tới. Bây giờ bạn đã có câu trả lời cho bối cảnh ở trong nhà máy chưa nhỉ?
Đó chính là ánh sáng từ trung tâm chiếu xuống sàn rồi phản xạ tới đường ống màu cam đấy. Lấy hang động này làm ví dụ nha. Trời rất tối và chỉ có ánh sáng từ phía trần hang. Nếu các tia sáng dừng lại ở mặt đất thì chỉ có những vị trí ở ngay dưới hố sụt mới có thể nhìn thấy. Còn các vùng khác thì hoàn toàn tối. Nhưng khi các tia sáng phản xạ từ mặt đất lên bức tường rồi lên trần hang rồi đi lung tung thì chúng ta có thể thấy toàn bộ hang động được thắp sáng. Bằng cách xem xét số lượng tia sáng, số lượng vật thể, số lần phản xạ và vân vân, bạn có thể dễ dàng nhận ra rằng việc mô phỏng ánh sáng gián tiếp tốn rất nhiều công sức. Ôi sao mà phải phức tạp thế nhỉ? Bạn có thể thắc mắc là trong trường hợp cái hang động này, tại sao không chỉ đơn giản là tăng cường độ ambient light lên, có phải là làm cho mọi thứ sáng lên được rồi, phải không? Sao phức tạp thế? Đúng, đó là một cách nhanh chóng để làm sáng toàn bộ hang động, nhưng scene sẽ trông không thực tế, bởi vì mọi góc đều sẽ có độ sáng như nhau. Bạn có để ý thấy các rãnh nứt ở trên bề mặt hay khoảng trống giữa các viên đá không? Chính các tia phản xạ sẽ đưa ánh sáng đến nơi cần thiết. Các rãnh này có tỷ lệ nhận được ánh sáng gián tiếp thấp hơn vì chúng ở khuất, nên chúng tối hơn. Và kết quả là giúp cho cảnh được chiếu sáng một cách chính xác, giúp ta hình dung được vị trí và hình khối của từng viên đá trong hang luôn. Ánh sáng gián tiếp chính là yếu tố quan trọng nhất trong việc mô phỏng không gian của scene đấy nhỉ. Hơn thế nữa, kỹ thuật chiếu sáng gián tiếp có thể gây ra hiện tượng color bleeding mà ambient light có cố đến mấy cũng không thể làm được đâu. Hãy cùng xem cảnh này trong game Genshin Impact nhé. Khi mình bật tính năng Global Illumination kèm theo Indirect Light thì mình có thể thấy được là đường ống dẫn nước và bức tường có vẻ xanh hơn. Đó là bởi vì các tia sáng sau khi va chạm với thảm cỏ sẽ mang chính màu xanh của thảm cỏ này tới các bề mặt tiếp theo, và đó chính là hiệu ứng color bleeding. Bạn có thể tự kiểm chứng bằng cách đặt một quả bóng màu đỏ ở sát một bức tường màu trắng và bạn sẽ thấy là một phần của bức tường này sẽ bị ám đỏ. Đây là một lý do khác nữa để nhấn mạnh rằng ánh sáng gián tiếp chính là yếu tố quan trọng nhất trong việc mô phỏng không gian của một scene, chứ ánh sáng trực tiếp là không đủ đâu nhé. Đây là câu hỏi dành cho bạn. Ánh sáng gián tiếp sẽ phức tạp hơn ở cảnh ngoài trời hay cảnh trong nhà? Hãy để lại câu trả lời của bạn ở trong phần bình luận nhé. Khi bạn kết hợp ánh sáng trực tiếp với ánh sáng gián tiếp thì chúng ta có thể cho rằng mọi vật sẽ được chiếu sáng tốt, hay tiếng Anh là illuminate, và cảnh đó sẽ mô phỏng sát hơn với những gì xảy ra ngoài đời thực. Sự kết hợp này được gọi là Global Illumination. Đây là một chủ đề rất thú vị, chủ đề yêu thích nhất của tôi, và tôi sẽ dành toàn bộ tập tiếp theo để nói về nó. Và đó cũng là tên của màn đầu tiên trong hành trình chinh phục Rapunzel của tôi đấy. Điều đó cũng có nghĩa là bạn đã hoàn thành phần tutorial rồi. Yay! Hãy chuẩn bị vũ khí, một tâm hồn đẹp và hồi phục một ít mana cho những thử thách phía trước nhé. Hãy theo dõi kênh và chúng ta sẽ gặp lại nhau rất sớm thôi. Hãy nhấn thích nếu nội dung này hữu ích với bạn. Hãy chia sẻ video này cho bạn bè của bạn nếu nó cũng hữu ích với họ nữa. Và để không bỏ lỡ cuộc phiêu lưu tiếp theo thì hãy đăng ký kênh Avalanche. Hẹn gặp lại!